Chiếc chìa khóa này sẽ khóa hạnh phúc của các con lại, không được xa rời. Các con mãi mãi sống bên nhau thật vui vẻ hạnh phúc. Đông con nhiều cháu. All the birds are making homes inside the evergreens. The air is clear with our loved ones close. You can pick out every star without a telescope. So beautiful to see how we have changed. In time, you know everything we've lost comes on again, and I will grab onto your arm a little stronger than we were before. I've missed your face, has it been that long? Looking forward to a fire and a sing-along. Let's stay the same as the children grow. Teach them all the simple things we thought we used to know. So beautiful to see how we have changed. In time, you know, everything we've lost comes on again, and I will grab onto your arm a little stronger. So if you grab onto my arm, let's take a walk until the sun gets warm. In time, you know, everything we've lost comes home again, and I will grab onto your arm a little stronger than we were. The Mona Lisa canvas. Hôm nay là ngày trọng đại và ngày vui nhất của đời hai cha và là của hai gia đình. Tôi thì cũng lớn rồi, được nhìn thấy con cháu của ngày hôm nay là rất mừng. Và những lời hay ý đẹp thì cha mẹ các cháu đã dạy các cháu cả rồi. Hôm nay tôi chỉ đến là chúc mừng cho hai cháu trong năm viên mãn và có một chút quà để mừng cho hai cháu. The Big Ben Tower ceased to ring. It's okay, 'cause I could sing for you. Kể từ hôm nay á, là cháu Như sẽ về sống chung một gia đình và chúng tôi sẽ coi cháu như là con ruột và sẽ đối xử và dạy dỗ cháu như là dạy dỗ con mình, và hy vọng là cháu sẽ hội nhập được với lại cái cuộc sống mới. Anh chị có thể yên tâm rồi. Cháu Khang ngược lại thì cháu Khang cũng có sẽ là con rể của gia đình, thì dù sao rồi lớn lên
và cái cách sống hay là cái văn hóa nó có thể có sự khác biệt nhất định, nên là cũng mong gia đình bên gái là chấp nhận và dạy dỗ cho cháu nên người, và tất cả chúng ta đều cầu mong là cho hai cháu được thực sự hạnh phúc và có cuộc sống viên mãn. Xin cảm ơn. If it all fell into the sea, I'd let it sink to the bottom. Chúc hai cháu mãi mãi hạnh phúc và được yêu thương. Chú Tịnh mong muốn hai con phải thích nghi và hòa nhập, phải biết dung hòa, mà để đạt được điều đó thì các con phải yêu thương nhau và cầu chúc cho các con hạnh phúc. Capture life for us, keeping me in mind on that tree you died. 3 days further on, the rising of the sun. Seasons change, but your love still remains. Ngày hôm qua, hai cháu đứng trước bàn thờ cha đã dâng nghi lễ, bà đã cầu nguyện cho hai cháu, và trong bài đọc có nói: sự gì Thiên Chúa đã ràng buộc loài người không được tân bì, thì các cháu phải suy gẫm bài đọc đó và để sống với nhau suốt một cuộc đời trên bước đường rất là thăng trầm. Có những lúc gian nan, các cháu đều phải hy sinh và dâng hết cho Chúa. Và khi cháu, hai cháu có những gì trục trặc thì hai vợ chồng biết nhìn nhìn nhau mà làm sao cứ sống theo gương như ba má tất cả các cháu và họ hàng những người đi trước. Kính chào bà nội, dạ, kính chào ba má, ba mẹ và các ông bà, cô dì, chú bác quanh bên hai họ. Hôm nay thì con cũng rất là xúc động. Con cũng cảm ơn tất cả các tình cảm của ông bà, cô chú, dì của bên nhà ngoại để con xin nhận cái tấm lòng đó. Và con cũng hứa với các cô dì chú bác bên ngoại mọi người, con cũng sẽ sống và yêu thương vợ con không phụ lòng và không phụ tình cảm của mọi người ngày hôm nay. Con xin trân trọng cảm ơn vợ chồng con, trân trọng cảm ơn gia đình hai bên. Ngày vui của chúng con cũng là ngày sinh nhật của bà nội. Dạ, thì con có chuẩn bị một món quà nhỏ để kính mừng tuổi bà nội. Dạ. Jesus, thank you. You have saved me. Mong rằng hai con thì thấy rằng cái tình cảm mà hai gia đình, trong đó đặc biệt là hôm nay là gia đình của nhà gái, đã dành cho các con rất nhiều tình cảm. Mong rằng các con hãy luôn ghi nhớ và giữ gìn hạnh phúc để trao cái tình cảm đó cho mọi người trong hai gia đình của chúng ta. Xin cảm ơn. Yeah.
I hope you don't mind if I say that I love you. 'Cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane, just us two. We can chase the sun as it sets in the mountains, find luck like a bet in Greek fountains, or lay lazy in bed with your head on my chest. I hope you don't mind if I say that I love you. Every day another I do, 'cause you know I do, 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 I do. Do, do, I do. I hope you can hear every note. Chúc các con mạnh khỏe, vui vẻ, hạnh phúc, làm ăn thành đạt, và sớm có con có cháu cho ba mẹ bên nội, ba mẹ bên ngoại, bà nội, cô và anh em họ hàng hai chúng ta được phấn khởi vui mừng, và sớm có con thì chúng tôi được sớm thành danh ông ngoại hoặc là ông nội hoặc là cố. Đây là bà nội của Hữu Khang á, là bà sức khỏe yếu rồi, hôm nay là bà 93, còn mấy ngày nữa là 94 tuổi rồi. Bà yếu nên không có mặt được. Nhưng mà khi bà còn minh mẫn á thì bà chuẩn bị cho mỗi một đứa cháu là một cặp nhẫn. Riêng Khang á là cháu nội đích tôn, bà cũng để sẵn cho một cặp nhẫn cho cháu. Nên bây giờ ông Tư là thay mặt cho bà nội Khang là tặng lại cho hai cháu. Nội của cháu Khang bây giờ là bà nội của hai cháu, sẽ tặng cái tình cảm mà ông bà dành dụm mua trước mua sẵn, cho nên là tặng và đưa cho ba mẹ chúng nó giữ, cho nên là vợ chồng thằng này cũng có giữ cho cháu. Cô này cũng hai đứa con cũng có một cặp, bây giờ đến An cũng có cặp, cho nên là cái cặp này là phải giữ mãi mãi, cũng như chúng bay là một cặp, phải mãi mãi bên nhau. Timpani swells and heartstrings. There's a place. Mong các con yêu thương nhau trọn đời. Hiếu thảo với người lớn, bố mẹ. After written in stars, red above. Hôm nay ngày sinh cô có hai con, cô cũng có chiếc quà nhỏ tặng cho tụi con. Hai con tặng bước nha. Dì ba chúc cho hai cháu năm năm một phút. Dạ, cảm ơn dì ba nhiều. Chúc hai con hạnh phúc, hạnh phúc mãi hạnh phúc. Dạ, cảm ơn chú Châu nhé. Chúc mừng. Dạ, cảm ơn chú Châu. Chúc mừng. Cô chú chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc, mãi bên nhau. Dạ, cảm ơn chú Tiến. Xin thay mặt các gia đình và các
cảm ơn tấm chân đầy của tất cả quý vị. Các trẻ ở đây tôi vui với tụi con, còn nước chúng ta cũng
dancing to the blues like a disco groove, catching every eye. When I saw you looking at me with a smile like you wanted me, saying, boy, come on, will I break, be gone? I just had to try. You just move, baby, move any way you need. How do you do it, darling? Got me on my knees, on my feet. You can take me to the left, baby, take me to the right. You can take me for the rest of my life. Just move, baby, the way you move is moving me. What could I do? Follow along with your hips, feet, heartbeats on the floor and dress in your hair. Well, it ain't fair, whatever you do, just don't stop. You just move, baby.